Mến chào các bạn, mình là Ngôi Nhà Mơ Ước 1. Rất vui khi được gặp lại các bạn. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Hiện nay sở hữu một lô đất nền ở khu dân cư của bà con của mình là rất là nhiều các bạn. Hiện nay theo quy định về phân lô đất nền ở những khu dân cư có cái chiều rộng mặt tiền từ 4m, 4m rưỡi, 5m. Thì khi sở hữu một lô đất nền ở khu dân cư này thì mình có rất là nhiều những cái phương án để mình xây dựng, phải không các bạn? Như là phương án nhà ống, phương án nhà gác lửng, phương án nhà một trệt một lầu, hoặc là phương án nhà cao tầng. Tuy nhiên lựa chọn một cái phương án nhà như thế nào thì nó phụ thuộc vào cái yếu tố kinh phí đầu tư là lớn, phải không các bạn? Và ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ đến mọi người một cái mẫu nhà gác lửng ở khu dân cư với cái chiều rộng mặt tiền là 5m và cái chiều sâu là 14m. Và gia chủ sở hữu cái lô đất nền này là tổng là 5m nhân cho 20, nhưng mà chừa cái phần phản sân trước và sân sau. Và gia chủ quyết định xây dựng với cái chiều rộng mặt tiền là 5m và chiều sâu chỉ 14m thôi, và lựa chọn cái phương án là lên gác lửng. Lựa chọn cái phương án xây dựng mà lên gác lửng khi nhu cầu sử dụng công năng của mình nhiều, mà cái diện tích xây dựng của mình nó lại hạn hẹp. Chính vì vậy mà để nâng cái diện tích sàn cũng giống như là đáp ứng hết cái nhu cầu sử dụng công năng của gia chủ thì mình sẽ lựa chọn cái phương án nhà gác lửng. Nhà gác lửng thì nó có một cái điểm hay và một điểm thú vị là nó lưu thông gió và ánh sáng rất là tốt, và nó thông tầng tại cái vị trí phòng khách, giúp cái ngôi nhà gác lửng này nó được tăng về cái phần mà lưu thông gió và ánh sáng được nhiều hơn. Kèm theo đó là nó có một cái đặc trưng mà nó không trộn lẫn vào đâu được ở cái mẫu nhà này. Với những lô đất nền ở khu dân cư như thế này thì nhất thiết là mình phải chừa cái phản sân trước và phản sân sau. Vì phản sân trước thì nó giúp cho ngôi nhà mình nó trở nên rộng thoáng và lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Còn về cái phản sân sau giúp cho cái nhà mình nó có một cái khoảng để mà thoát hiểm các bạn. Người ta gọi đó chính là cái khoảng thoát hiểm, chính là cái phần sân sau luôn các bạn, giúp cho việc lưu thông gió và ánh sáng đến từ cái khoảng sau này nó được tốt hơn. Như vậy là mình cũng khuyên mọi người là mình nên chừa cái khoảng sân trước và khoảng sân sau, hy sinh hai cái diện tích ở cái khu vực này, nhưng mà cái hiệu quả công năng của nó mang lại rất là cao các bạn. Và thật đúng như vậy các bạn, trong quá trình mình làm việc với cái gia chủ của cái mẫu nhà này thì gia chủ quyết định là tổng diện chiều dài của cái mảnh đất là 20m, nhưng mà chừa cái khoảng sân trước và sân sau chỉ xây dựng là 14m thôi, và chừa cái khoảng sân trước là 4m và khoảng sân sau là 2m, giúp cho ngôi nhà này nó lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn và nó an toàn trong cái quá trình sử dụng. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà gác lửng này nha các bạn. Được thiết kế đặt để ban đầu là theo phong cách hiện đại và đơn giản. Khi các bạn có dịp nhìn ngắm vào cái mặt tiền của cái mẫu nhà gác lửng này thì các bạn sẽ hô lên rằng nó rất là đơn giản, không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp, cũng giống như là không nhiều những cái chi tiết tạo cái điểm nhấn, nhưng mà nó vẫn toát lên đó là một cái vẻ rất hiện đại và rất là sang trọng và rất là hợp thời đại luôn các bạn. Mặt tiền thì được thiết kế là cái phần sảnh đệm phía trước là 1,5m, một phòng khách, một phòng bếp, một phòng ngủ, một nhà vệ sinh, đó chính là công năng ở dưới tầng trệt. Còn ở trên tầng lửng là gồm có khu vực cầu thang, một phòng thờ, một phòng ngủ và khu vực nhà vệ sinh. Có thể nói là cái công năng nó rất là đầy đủ cho một gia đình trẻ sử dụng các bạn. Cái mặt tiền thì thực tế ra thì nó rất là đơn giản, như mình nói ở trên thì nó không có quá nhiều những cái chi tiết cái trang trí, nhưng mà cái điểm nhấn của cái mẫu nhà gác lửng này đến từ cái phần mái nhà các bạn. Mái nhà nó sẽ được liên kết từ cái tầng trệt lên luôn cái phần mái, tạo nên một cái chữ A cao vút, và kèm theo đó là những cái gon này sẽ được kẻ dọc các bạn, tạo một cái điểm nhấn cho cái mặt tiền này nó trở nên sang trọng và hiện đại hơn. Từ cái phần mái này trở ra phía sau là đợp ton một mái xuôi không xây thùng nha các bạn, và cái điểm nhấn đó chính là cái chữ A mái thái, dạ mái thái ở cái phần mái này, tạo nên một cái sự liên kết rất là chặt chẽ giữa tầng trệt, tầng lửng và cái phần mái ở bên trên, tạo nên một cái điểm nhấn cho mặt tiền rất là đắt giá cho cái ngôi nhà này.
Ở phần mặt tiền thì mình không chọn phương án trang trí bằng cách là ốp gạch, mình sẽ tạo cái điểm nhấn bằng màu sơn, giúp giảm cái chi phí xuống tối thiểu cho cái ngôi nhà này, nhưng mà nó vẫn tốt nên nó là một vẻ rất hiện đại và sang trọng. Về cái chiều cao nền ở những khu dân cư thì hiện nay theo quy định là nó chỉ cao được là 3 bậc tam cấp, tương ứng đó là 450 thôi nha các bạn. Còn về cái phần tầng trệt thì cao 3,6 m, tầng lửng thì cao 3 m, còn cái phần cái mái nhà là cao 1,5 m. Mặc dù là chỉ cao 1,5 m thôi, nhưng mà do có một cái sự liên kết giữa các tầng với nhau, do đó các bạn nhìn vào cái mái nhà này nó rất là cao và nó rất là rộng. Về phần vật liệu thì mình sẽ chọn cái gạch nền cho gia chủ này là 80x80 nha các bạn. Còn về phần cửa sẽ chọn là cửa nhôm Silva màu ghi. Còn về cái trần thì sẽ được đóng trần thạch cao vượt cấp hết toàn bộ khu vực công năng cho cái ngôi nhà này. Còn về cái phần cái màu sơn thì mình sẽ chọn màu trắng làm nền, và cái màu nhấn lúc này đó chính là màu tím hoa cà các bạn. Mình cũng chia sẻ một phần là cái màu sắc này nó có một cái độ nhu và một cái độ trầm, và nó rất là sang. Khi các bạn lựa chọn cái mẫu nhà này phối với màu trắng thì nó sẽ không làm cho các bạn thất vọng. Tuy nhiên về phần màu sắc thì mình cũng chia sẻ một phần như thế này, là nếu mọi người không có yêu thích cái màu này thì mình cũng có thể lựa chọn lại một cái màu khác theo phong thủy hoặc là theo sở thích, thì mình sẽ tiến hành phối lại nha các bạn. Điểm nhấn tiếp theo mà mình muốn đặt để cho cái ngôi nhà gác lửng này đó chính là cái phần sân trước, cái cổng và hàng rào các bạn, tạo nên một cái sự khép kín cho cái ngôi nhà này, giúp đảm bảo an ninh trong cái quá trình sử dụng. Vì đặt để ban đầu là theo phong cách hiện đại, do đó cái phần cổng thì mình cũng làm rất là đơn giản. Cổng rào thì được thiết kế là cột rồi đổ đan thôi các bạn. Còn về cái phần cái sân trước thì để tạo một cái điểm nhấn và một cái mảng xanh đó, thì mình sẽ thiết kế là 2 cái bồn hoa nhỏ ở cặp theo cái hàng rào ở cái phần sân này, giúp cho ngôi nhà này nó có một cái mảng xanh và không khí nó trở nên trong lành và mát mẻ hơn. Sau đây mình chia sẻ một phần mà bà con mình rất là quan tâm là về cái phần cái giá hoàn thiện của một cái mẫu nhà gác lửng như thế này nó là bao nhiêu, thì được chia làm 2 phần. Phần thứ nhất, nhân công với một cái mẫu nhà gác lửng hiện tại bây giờ dao động khoảng từ 1,2 triệu trở lên 1 mét vuông nha các bạn. Còn về hoàn thiện vật liệu và nhân công của mẫu nhà gác lửng này hiện nay nó dao động từ 4,5 triệu trở lên 1 mét vuông. Với trong cái trường hợp là cái sàn lửng này mình sẽ đúc bê tông. Còn trong cái trường hợp mà cái sàn lửng này mình làm xà gồ, thép hợp và lợp tấm xi bo thì cái chi phí nó sẽ giảm hơn chút đỉnh nha các bạn. Và tuy nhiên trong cái video này mình cũng chia sẻ mọi người là hiện nay đối với những cái mẫu nhà gác lửng thì để tăng cái tuổi thọ và cái giá trị sử dụng thì cái sàn lửng là mình nên đúc bê tông, nhằm giúp cho ngôi nhà mình nó trở nên cứng cáp và nó hạn chế bị nứt trong quá trình sử dụng. Mình vừa cùng các bạn trải qua tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà gác lửng này, và mình cũng chia sẻ một phần là cái điểm hay và cái điểm thú vị ở cái mẫu nhà gác lửng mà bà con mình rất là ưa chuộng, đó chính là cái phần mảng thông tầng tại cái vị trí phòng khách, là một cái điểm đặc trưng và rất là đắt giá cho cái ngôi nhà gác lửng, giúp cho cái phòng khách nó trở nên rộng thoáng hơn, lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn ở cái vị trí này. Cái mẫu nhà gác lửng này nó rất là phù hợp với những cái gia chủ trẻ yêu thích cái phong cách hiện đại và đơn giản. Về mặt tiền thì nó cũng giống như vậy. Về cái phần cái bố trí công năng nó cũng rất là phá cách các bạn. Cái phòng khách rồi sẽ đến cái khu vực bếp, phòng ăn, rồi đến cái phòng ngủ và cái khu vực nhà vệ sinh sẽ được đặt cuối cái ngôi nhà này. Đa phần bà con mình khi mà bố trí về cái phần công năng á, thì mình sẽ ưu tiên bố trí cái theo cái thứ tự là phòng khách, phòng ngủ, phòng bếp và tới nhà vệ sinh. Nhưng ở cái mẫu nhà gác lửng này tạo nên một cái sự phá cách về không gian, là cái khu vực bếp sẽ được đặt liền kề cái phòng khách, giúp cho cái khu vực bếp và phòng ăn này được rộng hơn, vì nó có một cái sự liên thông giữa cái phòng khách và cái phòng ăn này. Mình vừa cùng các bạn trải qua tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà gác lửng theo cái phong cách hiện đại này. Video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video đằng sau. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà gác lửng này, xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Mình xin chân thành cảm ơn rất nhiều.
Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ thêm một cái phiên bản nữa của cái mẫu nhà gác lửng ở khu dân cư, có cái chiều rộng mặt tiền là 5m và cái chiều sâu là 14m, để gửi đến mỗi người tham khảo và lựa chọn trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm thêm một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc rất là hiện đại trẻ trung của cái mẫu nhà gác lửng mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.